Nghe bật cao lên phát nhỉ? Nó chỉ nhỉ? Thấy bắt bật cam hết đấy. Mọi người thấy màn hình chưa nhỉ? Hello. Thấy rồi. Ok. Đã quay rồi đúng không? Ok. Bắt đầu đi. Mọi người thấy nó đang ghi chưa? Rồi. Thấy đang ghi rồi đấy. Thấy chia sẻ gì cả. Alo. Quyền ơi. Ôi. Không kìa. Không ổn rồi. Ôi. Xe tiếng. Hình như chưa xe tiếng hay sao ấy. Chưa xem được video đâu. Chưa nghe được gì đâu. Người tắt xe đi, xong rồi bấm vào chỗ xe lái, nó có, ở dưới nó có một cái nút, xe cả xe computer sound này, xe sound nữa. Rồi. Ok. Đấy, ok chưa? Bây giờ nhá, từ từ, bây giờ phải mở cái lên để cái này làm sao anh nhìn gì trong cái màn hình của Nguyệt đấy, cái để cho các bạn xem ấy, đấy, cái chuột ở giữa để cỡ đi để làm sao ai mà xem được. Ủa tưởng Đúng này rồi, ở trong đấy ấy, cho to hết lên. Kìa, cái ngoài cùng bên tay phải kìa. Đấy hả? So I'm going to use these buttons nào? here. It's a little Cho bit lại easier chuột to vào. do. I'm actually going to make that a little bit bigger. Đấy, thấy cái chuột đấy. Một cái ở ngoài nữa. Cái ở ngoài nữa, ở dưới kìa. Xanh xanh nhé. Ở dưới cơ. Now in the general project Xanh information, we just want to mà. Đấy, đúng rồi. Đấy, bây giờ Việt bấm cho nó chạy đi. Không sao, anh có lần đầu. give a high level overview of everything regarding this project. So I would suggest including, I'm actually going to delete this row here. There we go. And we've got this as Calabria as well. Now the first thing we're going to do is we need a project name. So this can be anything such as the type of client you're working on and the type of or working with and the type of implementation type. So what I'm going to do here is I'm going to select row 4 and 5. I'm going to create a border around this, all borders,
and I'm going to highlight the heading section in a grey. So just to differentiate and to give whoever's updating this project charter a box to almost enter their text. So the project name could be, we're going to put hardware upgrade at Bank A. That's the name of this project. Completely random, but you get the idea. Next, we're going to include information on the project manager. I'm going to highlight over the bottom right, and you see a little plus, and I'm going to click left click on my mouse, and I'm going to drag across 1, 2, and that will give that kind of formatting across. And I'm also going to do the same in the bottom. Now I just need to remove that text, it's no longer required. And we want to call this project manager because we need to include who the project manager is on this particular project. And the same again, we want to state who the project sponsor is. Next up, we are going to want to add some further information. And what I'm going to quickly do here is I'm going to copy, so Control C. I'm Control C on my keyboard, Control V. We're going to add this down here, and this time I'm going to remove this off here. This time I'm going to put email, so that's going to be the email of the project manager in charge of the project charter. So there's a whoever accesses this template knows who to contact regarding its contents. And I'm also going to create a new column here. We'll put phone. So this is basically the contact details of the project manager. And sorry, I should have that. And then the last thing we're going to do here is we're going to do organizational unit. So this could be something like a PMO, for instance, but you get the idea. Now, the other general project information we're going to want to include. So I've highlighted over these two columns, these two cells here, Control C, Control V. I'm going to do expected start date, and that's the expected start date of the project. And we're also going to have an expected completion date as well. Now, of course, I'm copying and pasting a previously created section, but you could copy and paste before you add the text. So, for instance, you could copy and paste here, and you might not even want this grey heading, but I just like it because it just brings out the detail and makes it a little bit easier to see on the eye. So, really, really useful. We're going to do 2 more boxes. Estimated savings, if I can spell, and estimated costs. So as you can see, I'm going to Control C, Control V, estimated costs. So as you can see here, we're just getting that really high level. So select this, left click Format Painter, and here. And as you can see here, we're just getting that general project information, the key information at the top of the project. So really, really important kind of information right at the top. The next section we're going to create, so Control C on here and Control C on row 16. So now we want to do the project overview. So in this section, you basically get more information as to, why are we doing this project? Why does it need to be done? Now, I like to create a box here, so we're going to have, there's 5 different sections in this section. So we're going to have 1, 2, 3, 4, 5, and we're going to do a box like this. Now, all borders. Now we want the problem or issue. Why are we doing this project? What's the problem or issue we want to resolve? Next up, we want the purpose of the project. So, can be quite similar, but often you'll find that these differ a little bit. And I'm just making the text bigger here, just to make it more, easier to see. I could probably do that up here as well. We could make all the, all the headings slightly bigger. I would recommend you do that. It just makes it easier if whoever comes into this template and it's just easier to read, and it's just more visually better on the eye. So I'm just going to do all that first. Now we've got the purpose of the project, we've got the problem or issue, we've got the business case, the goals and metrics of the project, and finally the other bit of information here is the expected deliverables. So in order for this project to be a success, what is going to be delivered to the client or to the organisation itself? So we've got these at 11, and I also like to put these in a grey as well, just to it just shows it's
it's a key metric or core bit of information we're liking to pull out. Next up, be sure to include a section on the project's scope. So we've changed that here. Now we only need kind of 2 sections in this area of the charter, if you like. So we're going to have what is within scope. So what is the project looking to achieve in terms of how much work are we going to do? What is the scope of the project? What does it aim to achieve? And what is outside of scope? So what is this project not going to cover, and what should not be kind of included here? Where are the limitations of this project? So they're the kind of key sections. I'm going to hit save. Obviously, always save your Excel files. You don't want to lose anything. Now, next up, we want to do a section on the tentative schedule. Now, in other words, what are the key milestones of the project, and when are they expected to start and to finish? So again, we're going to do a box, if you like, a bordered area, and at the top I'm just going to put in key milestone here, just so whoever kind of comes into this Excel sheet gets an understanding. I'll probably bold that out as well. And we need another column, so I'm just going to select all the cells here, bottom right, and drag across. So sorry, bottom right, when you see the little plus, then left click and then drag across. We're going to put a start and we're going to put an end, or I could put finish here. Bold those and make those bigger as well. So I'm just going into the top here and changing the formatting, and I'm also going to, while we're here, select all of these cells, right click. We're going to format these cells. So these are going to be dates. So we want to change the category from general to date. Now you can choose your different, option, your style, depending on where you are. You might tell from my accent that I am in the UK, English. But if you're in the States or you want, a different formatting, then you can choose accordingly. But I'm just going to put that for now. Now the key milestones you want to include, obviously this will depend on your project, but you've got your kind of core milestones that you would want to include, such as form your project team, define project scope, define phases. You get the kind of idea. This will obviously depend on your project and what you look to achieve. You could have anything in here. It really does depend on what you're trying to deliver. So it could be a product rollout. You get the idea. Product review, that would probably come first actually. If we switch those around, you get the kind of idea. And then the last one you're going to want to have is something like a project summary, closure, project or something like document lessons learned. These are the kind of key things that you'll need to be doing on your project. So I've just put those in as an example. I'm actually going to make those a little bit bigger as well. And then you can start putting in dates. So we could put in, let's put in the 20th of September. And then let's put in, this is going to last for 5 days. You just get the idea. You just fill this out as and when, and as it's kind of agreed with your team members. So that's a tentative schedule section. The next section you're going to want to include is the resources on the project. So here you want to basically list, we're going to put 3 here. So the kind of key ones you're going to think you might want to include are, your project team. So this could be, you're the project manager, you might be the project manager. Well, you probably will be if you're pulling this charter together, but you could put people in here like, I don't know, your PMO contacts, or you could put in individuals like your product delivery specialists, those kind of things. So you've got an area to put these individuals in. All I'm doing there is I'm copying and pasting from another cell that I want the formatting of. You can also go in the format painter. So if you click on a cell you want, left click on format painter, then you kind of drag it to where you want it. I'm actually going to make these grey as well. I quite like that. And yeah, so you'd obviously enter the data in there. So we've got project team. The other ones I'd recommend are something like, support resources, or even, I don't know, special needs. If you have any particular needs on the project, expertise, and you could state that in here. Now, next up, you're going to want to include a section on costs.
So, you can have various different costs on your project, and it could be, you just want to basically give an overview of your main costs here. So I like to start this off with a column heading called cost type. We could then have a cost description. We could then have the rate and perhaps the quantity, and then lastly the amount. So the amount it's actually going to cost your organization. So let's make that like that, and I'm just going to format paint here, and I'm just going to include this kind of formatting. Now this could be anything. This could be something like labor, it could be product procurement, it could be supplies, it could be IT, it could be anything, or you might even want to throw it in as miscellaneous. Now this is always a tricky spelling, but I think I got that. If I got that wrong, then please drop a comment down below and let me know how I should be spelling that. So let's put that for now. So these are the kind of costs. This could be cost of product specialist. He could be a contractor, for instance. So you might need to put that in. His rate could be, I don't know, $100 an hour, £100 an hour. You might need him for 3 days. So I need to change this quantity here. So format cells. We want this to be a general. And on the rate, what you can do is you can highlight all the cells, right click, format cells, and put that in as a currency. And then the amount, that's a total amount. So again, you might want to put that in as a currency, or even a number. We'll put that in as a number just as an example. So that this is basically how much it's going to cost you. So £100 is his rate. We've got him for say 3 hours. It's going to cost us 300. So you get the idea here. You'd fill in the description, and I'm to keep everything kind of in sync. I'm actually going to highlight these in grey. So yeah, the grey is just a good way to just break things out. It just gives that kind of visual. It just looks quite nice. So as you can see, the project charter is shaping up, and we're getting a lot of good information in here, and you would fill it out accordingly with your project team. Now the next section to include is one on benefits. So if I can spell. So here, we're going to put things in like, let's copy, so Control C, Control V, remember, and Control C, Control V. So that's got our table quite quickly. So what are the kind of expected benefits of the project? Why are we doing this? There's got to be a reason for the project, or there's no point in doing it. So we want to basically specify them here. We can also put in things like, we could put something in like this as well. Sometimes you see project charters with benefits and customers, and here you could put things like key stakeholders. And another one that you'll often see in this kind of section, which I'd recommend you doing, is I would put in something like process owner. That's also quite important as well. Who are the main process owners on this project? Now you can also put in here. You could put in something like we're going to put in. So I'm going to copy and paste. No, I'll copy and paste. Yeah, let's copy and paste this section here. I will need to change this a little bit, as you'll soon see. But we're going to put some specific benefits of the project in this section. So here we're going to put, there could be some cost savings for this, undertaking this project. There could be some enhanced revenue. I'm struggling with my spelling today. Bear with me. We could put in things like, higher productivity. That's another benefit of a project. Improved compliance, better decision making. You get better decision making. So you get the idea. These are the main benefits of doing a project, and ones that you would obviously, reasons why you'd want to perhaps do a project. You might not have all of these on every project. You might have 1 or 2. You might have several. You might have several more. But that's the kind of idea here. And again, put in a description. Give people some context of what you mean. And then what I would probably do in the final section here, we don't actually need these, is I would, in the final column, I should say, we can put in
estimated benefit amount. So this could be, you know, you could actually put a monetary figure on it. So, you know, this could be $1,000, or you increase revenue by 50,000. You know, and higher productivity, that's hard to put a monetary value on. Sometimes you'll see these with an actual, you know, sometimes numbers are given, but sometimes, you know, this could be blank. But yeah, it's good to have this column just in case, you know, you have particular cost savings that you want to call out. So we're nearly there. You know, we've got one more section to include, and that is going to be risks, constraints, and assumptions. Now, these are very important. It's very important to document these at the start of the project and to monitor them as you go on. You've got obviously a risk register to prepare and look after as you go along in a project, but you should include these at the start of a project. And this section, it only needs to be, we actually don't need that. We only need three kind of sections here, and basically you're basically just like including each one and an area to put them down basically. So yeah, you want to document them in the relevant boxes here. And the last thing that you should do is a prepared by. So who's actually created this document? Who's created it? And actually I'm going to do this format painter. I love doing that, as you can tell. We're going to do a prepared by, who they are, so title, you know, who is this individual, likely be the project manager, but not always, and even then you could have several project managers in the organisation. And then you also want to put, so let's format this across, you also want to put the date. So when was this created? So put that in the end there, and that really, no, that shouldn't be like that, format painter, we love that. I'm going to save, and that really is your project charter. That's a template in a nutshell. This is kind of what you would expect from you know, the PMI organisation. This is what they would typically expect in a project charter. So yeah, go ahead, copy this template and create your own project charter. If you do want me to send you this particular template, I'll be happy to do that. Just drop a comment down below in the comment section, and I will get back to you, and I will outline how you can get this template. And in the meantime, please do hit the like button if this was useful. It lets me know that I should continue creating videos like this. And do subscribe if it was particularly useful and you want to see more videos that I release on project management and Excel in particular as well. So with all that said, I hope this template is useful, this tutorial you can follow along in your own time, and I also hope you have an excellent day. Cái này hết rồi kìa, đổi bài đi. Chết rồi, ao đâu nhỉ? Chết rồi. Thấy chỗ ao rồi. Dạ. Ấn F11 để thoát ra. Ê, bị lag. Đợi một chút đi, xem có thế nào, xem nó có đỡ lag không. Hello and welcome to Vertex 42. Watch this video to see how I create this Gantt chart in Google Sheets. It includes features like a dynamic timeline, as well as showing the progress of each task. First off, I'll add the basic information we'll want, including a spot to enter the project start date. The critical information for a Gantt chart is a list of tasks, each with a start date, the duration in days, and the end date. We typically group tasks within phases or categories, so I'll add 4 tasks under phase 1. Next, I'll add a start date and the number of days it will take to complete. I'll calculate the end date by taking the start date
adding the days, then subtracting 1. I'll have task 2 start 1 day after task 1 ends. Now I'll fill in the rest of the data for us to work with. You can add and subtract dates because they are stored as numbers and just displayed in different formats. I'll copy these formulas down to create a second project phase. I'll make phase 2 start 1 day after the final task of phase 1. The next step is to create a date range or timeline for the chart area. I'll start with first and drag that 6 more cells to the right to create a week. Play just the days of the month, so I'll use the custom number format D. It's important to realize these cells are storing the full date but only displaying the day of the month. Now I want to display the first letter of the day of the week in the cell below the date. First I'll use the text function to display the abbreviation of the day of the week. Then I'll use the left function to grab just the first letter of that text. Next I'll merge these 7 cells and display the date of the first day of the week. To display the full date, I'll need to change the number format back to the date default. Now I'll select the columns using Control Space, and then copy them. I'll use a keyboard shortcut to paste just the formatting. Then I'll drag the data to copy it to the right. I want to add a 4th week, so I'll insert 7 more columns and copy the formulas 1 more week to the right. To make the timeline dynamic, I'll link the first cell of the chart area to the project start date. Then I'll use a formula to add 1 day to each of the next days, and drag that to the right. Now when the project start date changes, the timeline will change too. First I'll select the entire worksheet and change the vertical alignment to center. Next I'll adjust the column widths. If you're looking for a more precise adjustment, you can click on the column drop-down and select Resize Column. Then you can type in the exact number you want. You can also select multiple columns and right-click to get the Resize Columns option. When formatting, I also like to turn off the grid lines. Now I'll do some general formatting of the first couple rows to make the important information stand out even more. I want to emphasize that the project start date can be modified, so I'll also add a border around it. Next I'll select this area and set the horizontal alignment to center. I like table headers that have a slightly smaller font and are bold with a dark background and a light colored font. Next, I'll make each week's chart labels a bit more interesting. I made the main date left justified in bold. Now I'll decrease the font size to match the table header. I'll add a light background color and a dark gray border. Now I can use the Format Painter to apply those changes to the other 3 weeks. To make the Gantt chart easier to read, I'll emphasize the phase rows with a background color and then add horizontal borders for the tasks. I'll use the Format Painter again to apply those changes to the Phase 2 section. We could add bars by filling in the chart manually, but that's way too time-consuming. So instead we'll use conditional formatting to fill in these cells when the dates at the top of these columns are within the start and end dates. First we'll select all of these cells and go to Format, Conditional Formatting. Under Format Cells If, I'll select Custom Formula Is from the drop-down menu. Now we're ready to type in our formula.
It's important to create the formula based on the upper left cell in the range. We'll use the logical function AND, setting the date in row 4 greater than or equal to the start, comma, and the date less than or equal to the end. Think of this formula as being copied to the rest of the cells in the applied range, so we need to make the rows of the date references fixed by adding a $ in front of the row numbers. We'll also make the columns of the start and end dates fixed by adding $ in front of the column letters. I want the color of the bars to match the design better, so I'll change them to a dark blue. Now we have a basic Gantt chart, but let's continue to add more features. Our timeline currently starts on the same day as the project start, but I want it to always start on Monday. I'll edit this formula to subtract the weekday of the project start. After the comma, I'll type 3, which makes Monday a 0. Now the weeks in the timeline will start on Monday regardless. Next, I'm going to add an input that lets you scroll through the chart. Under project start, I'll enter display week. Next to that, I'll enter a 1, and then I'll use the format painter to make it match the project start. I'll fix the 1 being changed to a date by going to Format, Number, Automatic. Now I'll edit the first day in the timeline again to add the display week minus 1 times 7. Now when I change the display week, the dates in the timeline will update, letting me scroll through the chart. Next, I want to highlight the current day in the timeline, which is actually pretty simple. I'll select the rows in the timeline with the day number and letter, then go to Format, Conditional Formatting, and select Custom Formula Is from the dropdown. The formula will be a comparison of the date at the top of the column to the function today. I'll make the highlight red and the font white and bold. First, I'm going to insert 3 new columns. This first new column is for who the task is assigned to. The next 2 columns are where we'll show the task progress. I'll change these cells to the percentage format, then I'll enter in some example data. In the next column, we'll create bars that represent these percentages. To do this, we'll use the sparkline function. First, I'll have it reference the cell with the percent. For the chart type option, I'll use bar. Then I'll set the color of the bar to gray. Finally, I'll set the maximum value to 1, so 100% shows a full bar. I'll take that formula and drag it down to the other cells in phase 1. I'll need to fix this error that happens when the reference cell is blank. It's an easy fix. We'll simply use the if error function that returns a blank when the percent cell is empty. I'll copy this updated formula, select the cells I want to apply it to, then go to Edit, Paste Special, Paste Formula Only. I'll test it out in phase 2 to make sure it works correctly. I'm going to speed this next section up a bit, where I update the formatting of the new progress columns we just created. To finish things off, I'd like to see the duration of each phase, as well as group the tasks for easy viewing. I'll first use the min function to grab the earliest start date from phase 1's tasks. Then I'll use the max function to get the latest date. So now that we have a start and end date in the phase row, the bars will appear automatically. Now I'll copy and paste the min and max formulas into phase 2. Grouping rows is a great way to toggle the data you want to see in print. I'll simply select the rows I want to group, then go to Data, Group Rows. I can now see on the left the rows I have grouped, and I can show or hide them by clicking on the icon. For phase 2, I'll use a keyboard shortcut to group the rows. Now you can easily show or hide the tasks for both viewing as well as printing. I hope that along with this Gantt chart, you've also learned some great new skills in Google Sheets. If you like this video and want to see more, please subscribe to our channel.
Quyền đây, bây giờ chiếu nốt slide bài 5 đi. Chiếu nốt cái video của bài 5 đi. Bài 5 của video. 4 cái luôn đấy. 4 cái lận. Bài 5 đã 4 cái đấy. Thì chiếu nốt bài 5 đi, chiếu nốt bài 5 đi. Bài 4 hình như không phải làm slide đâu. Mình thấy nó là Cái quái nào thầy bảo bài 4 làm slide nhở? Thầy bị điên rồi. Tắt ấy chưa? Được. Thế thì làm cái bây cứ chiếu hết bài 5 đi. Chiếu hết bài 5. Chào các em. Ở buổi chúng ta đang nghiên cứu về bài lập kế hoạch dự án, sau đó xây dựng bản kế hoạch dự án và lập tiến độ, cũng như là làm quen với các cái công cụ để lập kế hoạch dự án và quản lý dự án. Thì hôm nay chúng ta sang tới bài 5, chính là bài phần đầu. Chúng ta đi bài 5 đó chính là bài thực thi dự án. Nội dung của phần đầu này chúng ta tập trung vào 3 vấn đề. Vấn đề thứ nhất là quản lý và chỉ đạo dự án. Vấn đề thứ hai, chúng ta đi tìm hiểu về thực hiện không đảm bảo chất lượng cho dự án. Thì ở bài 3 chúng ta đã có phần lập kế hoạch cho vấn đề đảm bảo chất lượng. Thì ở trong bài hôm nay chúng ta sẽ đề cập đến cách thực hiện, phương pháp thực hiện như thế nào. Nội dung thứ 3 đó chính là cách tiếp nhận và phát triển nhóm dự án. Thì thực thi dự án nghĩa là giai đoạn này mọi kế hoạch được thực hiện ở giai đoạn trước của vòng đời dự án được đưa vào hoạt động. Mục đích của việc thực thi dự án là chúng ta phải cung cấp được cái kết quả dự kiến của dự án. Ở đây đó chính là những cái giao phẩm và các cái đầu ra trực tiếp khác của dự án. Thì công việc chỉ đạo và quản lý cái công việc dự án là một quá trình mà người lãnh đạo dự án thực thi các cái công việc được xác định trong kế hoạch quản lý và thực thi các cái thay đổi sẽ được phê duyệt để đạt được các cái mục tiêu ở mỗi giai đoạn đề ra. Thì trước tiên chúng ta phải đi tìm hiểu về cái nhóm tính cách đối với các cái nhân sự trong dự án, để từ đó chúng ta có thể quản lý được các nhân sự của mình. Thì ở đây chúng ta dùng công cụ, ở công cụ này thì được viết tắt bởi chữ DISC. Thì DISC là một cái công cụ tự đánh giá hành vi ban đầu dựa trên lý thuyết hành vi và cảm xúc, được tác giả đưa ra năm 1928 của một nhà tâm lý học có tên là William Mason, tập trung vào 4 đặc điểm tính cách sau. Thứ nhất là thống trị, thứ hai là ảnh hưởng, thứ ba là ổn định và thứ tư là tuân thủ. Ở trên đây thì chúng ta nhìn thấy cái biểu đồ thể hiện 4 tính cách này, và cái nội dung này là một cái nội dung cũng khá cơ bản trong cái bài số 5 của chúng ta. Chính vì vậy mà ở phần giáo trình tài liệu học tập đã phát cho chúng ta, và phần này bởi vì nó tùy thuộc vào đặc điểm của từng dự án để chúng ta lựa chọn các cái tính cách nào cho nó phù hợp
với các cái đặc điểm để giao việc. Chính vì vậy mà phần này chúng ta sẽ lên tìm hiểu về các cái tính cách có trong đây để chúng ta đưa ra dự án cụ thể với từng nhóm của chúng ta để chúng ta cùng thảo luận trên lớp. Thì quy trình của việc quản lý dự án thì chúng ta cần xác định đầu vào đó là kế hoạch của quản lý dự án. Ở đây chú ý đến các cái yêu cầu thay đổi để được phê duyệt, cũng như các cái yếu tố mà ảnh hưởng tới quá trình thực hiện dự án. Thì từ cái đầu vào này chúng ta áp dụng các cái công cụ cũng như kỹ thuật, thì gồm có sự đánh giá từ các chuyên gia hoặc là từ những cái hệ thống thông tin quản lý dự án của chúng ta, và tiến hành các cái cuộc họp để làm sao đầu ra chúng ta sẽ nhận được đó là những cái bản phân phối về quản lý cũng như là dữ liệu mà chúng ta sẽ lấy được ở giai đoạn tiếp theo. Và dữ liệu cụ thể ở đây đó chính là những yêu cầu thay đổi đã được phê duyệt ở giai đoạn kế tiếp. Và kế hoạch này phải được cập nhật vào trong kế hoạch quản lý dự án tiếp theo. Từ đó thì nó cung cấp một tài liệu chính xác để giai đoạn tiếp theo người ta sẽ làm cơ sở người ta thực hiện tiếp. Trên đây là mô hình về sơ đồ của quản lý tích hợp dự án. Thì đầu tiên chúng ta thấy là gồm có tổ chức dự án của chúng ta thì phải xây dựng được cái kế hoạch quản lý như thế nào đó, và quản lý ra sao. Từ đó thì thông qua các ban chỉ đạo và người quản lý dự án sẽ quản lý các cái công việc cụ thể, đó chính là kiểm soát được các cái thay đổi để nó làm rõ sự khác biệt giữa bản kế hoạch dự kiến và thực tế của chúng ta. Từ đó để chúng ta cập nhật được các cái tài liệu dự án, có thể là thay đổi về chất lượng, về truyền thông, hoặc là thay đổi về những cái rủi ro mà chúng ta gặp phải. Từ đó để chúng ta tiến hành kiểm soát, phân tích để xem nó có ảnh hưởng gì tới những công việc tiếp theo hay không. Nội dung tiếp theo đó chính là cái quy trình để chúng ta thực hiện không đảm bảo chất lượng. Thì cũng như ở phần trước là chúng ta nói rồi ạ, để đảm bảo được chất lượng thì chúng ta phải lên kế hoạch, có một kế hoạch, và chúng ta phải ra được một cái khung đảm bảo chất lượng để trên cơ sở đó những bộ phận tham gia đảm bảo chất lượng người ta nhìn vào khung và tiêu chuẩn đó. Thì phải có kế hoạch quản lý chất lượng, kế hoạch cải tiến quy trình chất lượng, và phải có số liệu cụ thể để chúng ta có thể cân đo đếm được, phải đo lường được. Từ đó phải được thể hiện bằng một cái tài liệu về đảm bảo chất lượng. Khi đã có khung lượng rồi, khi đã có tài liệu rồi thì chúng ta cũng áp dụng các cái công cụ kỹ thuật để quản lý và kiểm soát chất lượng. Từ đó chúng ta kiểm toán và phân tích các cái quy trình để làm sao đầu ra chúng ta nhận được là những cái yêu cầu cần phải thay đổi.
Thì ở giai đoạn này chúng ta phải làm rõ được sự khác biệt giữa cái sản phẩm mà chúng ta đang thực hiện, nó có ảnh hưởng gì đến mục đích mà chúng ta hướng tới của sản phẩm đó, và có cần phải thay đổi hay không, thay đổi cái gì thì chúng ta phải thể hiện rõ ở đầu ra. Từ đó chúng ta cập nhật kế hoạch quản lý dự án, cũng như cập nhật các cái tài liệu có ở giai đoạn này. Thì quá trình đảm bảo chất lượng thì chúng ta phải làm việc với nguồn nhân lực tốt nhất, với những người đánh giá phải cho rằng đúng đắn nhất, và đương nhiên là chúng ta phải dựa vào cái khung tiêu chuẩn của chúng ta rồi. Thì các cái thành viên phù hợp làm việc có hiệu quả trong việc hoàn thành đúng hạn thì đó đã là quyết định đến chất lượng của chúng ta. Chúng ta cố gắng giữ đến 1 đến 2 nhà ở trong khâu thiết kế để tương tác với họ, và luôn luôn để đảm bảo rằng dự án đang đi đúng hướng, và cho tất cả những người tham gia hiểu được dự án là có thiết kế, có kế hoạch rõ ràng. Và các thành viên thường thì sẽ không tham gia đầy đủ, nên có sự phải luân chuyển một số các thành viên trong dự án. Như vậy đảm bảo nhiều dự án được thực thi. Thực hiện khung đảm bảo chất lượng thì chúng ta cũng theo quy trình sau. Thứ nhất là chúng ta cần phải có cái tài liệu. Tài liệu như chúng ta đã nói đấy, khung đảm bảo chất lượng phải được, và cái quy trình thì được phải thể hiện ở trong có tài liệu. Từ đó để chúng ta có được một cái kế hoạch quản lý chất lượng, và cái công việc mà chúng ta kiểm soát chất lượng, để từ đó chúng ta đưa được ra đầu ra, đó là xây dựng được kế hoạch, kiểm soát thay đổi thích hợp, và cuối cùng là các cái tài liệu phải được báo cáo. Và chúng ta cũng sang nội dung tiếp theo, đó chính là tiếp nhận và phát triển nhóm dự án. Thì tiếp nhận là một phần của dự án, đó chính là các cái giao phẩm và cụ thể cần thiết để phát triển nhóm dự án. Thì đầu vào ở giai đoạn này chính là kế hoạch quản lý nguồn nhân lực. Tiếp nữa là yếu tố của đơn vị mà chúng ta thể hiện dự án, và tài sản của quy trình tổ chức dự án. Từ đó để chúng ta cũng áp dụng công cụ kỹ thuật, đó chính là phân công hay đàm phán hay mua lại, hay là có thể là những cái nhóm ảo có thể xuất hiện ở đây. Từ đó để phân tích, quyết định xem chúng ta thực hiện tiếp như thế nào. Ở giai đoạn này thì đầu ra đó chính là một cái bảng phân công nhân viên cho từng hạng mục của dự án, và cái lịch cấp phát tài nguyên cho từng giai đoạn, cũng như cập nhật kế hoạch quản lý dự án cho giai đoạn sau. Thì việc tiếp nhận và phát triển nhóm dự án thì thường theo các nhà nghiên cứu được thể hiện ở trong cuốn tài liệu chuyên về nghiệp về quản lý dự án, thì thường người ta xét đến 2 khía cạnh, đó chính là hướng dẫn khu vực kiến thức, hoặc là quá trình này của nhóm kiến thức quản lý dự án phải được thể hiện rõ. Thứ hai là phải xem dự án được chuyển sang từ giai đoạn giám sát và kiểm soát nhóm làm việc ra sao. Thì 2 cái nội dung này chúng ta cũng phải tùy vào dự án thực tế để chúng ta có những cái thảo luận
chuyên sâu hơn ở phần trên lớp. Như vậy thì bài học mà của chúng ta đã đề cập tới 3 vấn đề trong phần đầu của bài 5 sẽ được kết thúc tại đây. Xin cảm ơn các bạn. Chào các em. Ở buổi hôm trước chúng ta đã đề cập đến phần đầu của bài 5 môn quản lý các dự án công nghệ thông tin. Thì ở phần đầu của bài 5 chúng ta đã đề cập đến 3 vấn đề. Đó chính là quản lý chỉ đạo dự án. Vấn đề thứ hai là thực hiện đảm bảo chất lượng. Vấn đề thứ ba là tiếp nhận và phát triển nhóm dự án. Ở phần tiếp theo của bài 5 trong bài học ngày hôm nay, chúng ta đi tìm hiểu đến 4 vấn đề còn lại. Đó chính là quản lý nhóm dự án. Tiếp nữa là phân phối thông tin đối với mỗi dự án. Tiếp nữa thì chúng ta đi quản lý kỳ vọng của các bên liên quan trong tổ chức dự án. Và cuối cùng chúng ta đi quản lý tiến hành việc mua sắm, đầu tư cho dự án. Vậy quản lý nhóm dự án thì ở đây chúng ta hiểu là gì? Là chúng ta cố gắng loại bỏ các cái rào cản để thực hiện những gì cần để cho phép nhóm dự án phân phối thông tin một cách hiệu quả nhất. Thì đầu vào ở đây chúng ta cần căn cứ vào cái kế hoạch quản lý nguồn nhân lực, và chúng ta phải xem xét cái kế hoạch phân công nhân viên cho từng khoản mục trong dự án, cũng như là chúng ta đánh giá các cái hiệu suất nhóm mà chúng ta đã thành lập, để từ đó chúng ta phát hành các cái nhật ký của tiến trình thực hiện dự án, tiến trình thực thi dự án, và chúng ta báo cáo các cái hiệu suất công việc, và phải coi đây nó là một cái tài sản, nó nằm trong quy trình của tổ chức dự án của chúng ta. Với cái đầu vào như vậy thì trong quá trình để quản lý, chúng ta áp dụng các cái công cụ cũng như kỹ thuật như sau. Đầu tiên thì chúng ta phải quan sát và giao tiếp trò chuyện với từng đội nhóm dự án. Bởi vì chúng ta biết là một trong những cái vấn đề mà là rào cản đối với các nhóm là sự bất đồng giữa các thành viên trong nhóm. Bất đồng có thể là từ mức nhẹ, thậm chí là mức đồng đến mức mạnh hơn. Thì chúng ta cần phải trò chuyện để làm sao để giảm được những cái sự bất đồng này. Tiếp theo thì chúng ta cần phải đánh giá cái hiệu quả mà từng đội nhóm thực hiện. Từ đó để chúng ta quản lý được các cái xung đột nếu có. Tất nhiên ở đây thì công cụ là chúng ta cần phải giao tiếp như đã nói ở trên ạ, bằng cách trò chuyện rồi tìm hiểu, quan sát, vân vân. Để làm sao đầu ra ở phần quản lý nhóm này thì chúng ta phải, đó chính là các yêu cầu về thay đổi. Và như chúng ta đã nói ở đây khi nãy á, là khi có sự bất đồng, khi có sự giải quyết thì chúng ta phải đưa được ra những cái yêu cầu về thay đổi. Tiếp đó thì chúng ta cập nhật được cái kế hoạch mới sau sự thay đổi và đưa vào cái tài liệu của dự án. Từ cái cập nhật đó thì chúng ta cũng phải xem xét trên các cái yếu tố về môi trường mà dự án của chúng ta đang tiến triển như thế nào. Bởi vì ban đầu của chúng ta ở phần lập kế hoạch tất cả nó chỉ là dự kiến, thì ở phần này chúng ta phải xem nó thực tế nó như thế nào để chúng ta cập nhật cho nó thích ứng.
và đương nhiên là chúng ta phải đưa nó vào trong quy trình, cập nhật quy trình. Thì quản lý nhóm dự án, chúng ta phải nhớ rằng ở đây là đóng vai trò chính, đó là chỉ đạo và quản lý. Thì là các cái hoạt động, đây là các cái hoạt động trung tâm mà đội ngũ quản lý dự án để đảm bảo mọi công việc của chúng ta được hoàn thành và được xuyên suốt. Chúng ta phải tập trung mọi nỗ lực cao nhất, bởi vì như ở phần đầu chúng ta đã nói mọi thành bại của dự án sẽ phụ thuộc rất nhiều vào người quản lý dự án. Nó chiếm tới 32% trên tổng số tất cả các cái mục chúng ta đã liệt kê. Thì quản lý nhóm dự án, như chúng ta đã biết là quy trình thì bắt đầu bằng giám sát các cái kế hoạch, và chúng ta phải kiểm soát được xuyên suốt tất cả cho đến khi đóng dự án. Và như đã nói ở phần trước thì là chúng ta cố gắng để loại bỏ các cái rào cản, các cái thành viên trong nhóm và trang bị cho họ để sẵn sàng họ đáp ứng được với mọi sự thay đổi nếu có trong dự án, làm sao để hoàn thành kết quả của họ một cách tốt nhất. Ở đây chúng ta cũng cần phải chú ý là khuyến khích các cái thành viên, chứ không phải là chúng ta thúc ép họ cố gắng hoàn thành nhanh hoặc là làm thêm bất cứ một cái gì đó, mà với những cái kế hoạch đã làm sẵn rồi thì chúng ta khuyến khích họ là cố gắng để hoàn thành những công việc của mình, để tránh phá vỡ các cái tiêu chuẩn chung của toàn bộ đội nhóm. Thì cũng như các cái phần trước, khi lên lớp và làm bài tập lớn thì chúng ta mỗi một nhóm chúng ta sẽ có những cái dự án cụ thể. Thì chúng ta dựa vào cái quy trình trong bảng sơ đồ luồng mà chúng ta thấy ở trên màn hình đây, để chúng ta sẽ có những cái thảo luận trực tiếp về từng nhóm, từng dự án cụ thể. Quản lý nhóm dự án thì chúng ta phải nên nhớ một điều rằng là không phải là bắt tay vào làm việc trong dự án, cũng không phải là quay xuống để giúp các cái thành viên trong nhóm dự án, mà nhiệm vụ của chúng ta ở đây là theo dõi, giám sát tiến độ dự án, xem nó nhanh hay chậm so với bản kế hoạch ban đầu, để cố gắng làm sao đưa nó vào được đúng tiến độ. Nội dung tiếp theo của chúng ta đó chính là phân phối thông tin. Thì nhớ rằng là để sử dụng giao tiếp để truyền đạt thông tin đến các cái nhân sự trong toàn bộ tổ chức dự án của chúng ta. Vậy thì kế hoạch đầu vào đó chính là chúng ta phải dựa vào kế hoạch của khung quản lý dự án chung. Từ đó thì chúng ta báo cáo các cái hiệu suất, và chúng ta cũng coi đó là một cái tài sản trong quy trình của tổ chức dự án. Từ đó thì chúng ta cũng áp dụng các cái công cụ và kỹ thuật. Ở đây thì chúng ta thấy là chủ yếu phương pháp truyền thông. Còn đây chúng ta nói là phương pháp truyền thông là giao tiếp. Giao tiếp thì chúng ta cũng có rất nhiều cách, tí nữa chúng ta sẽ đề cập. Từ đó để đầu ra chúng ta cập nhật được cái quy trình dự án. Thì sử dụng giao tiếp và truyền thông thì phần đa bây giờ chúng ta thường dùng là email hoặc là chat trên những cái đội nhóm. Chúng ta thành lập các cái nhóm bây giờ thì rất hay dùng Zalo để kịp thời cập nhật thông tin, hoặc là các cái tin nhắn ở trên mọi các cái kênh.
mà chúng ta có thể dùng phối hợp. Đương nhiên chúng ta làm công nghệ thông tin thì chúng ta rất dễ để quản lý những cái vấn đề này. Từ đó để phân phối thông tin mà chúng ta cảm thấy là và bổ sung cho từng nhân viên dự án để thời gian họ nắm bắt được nhanh nhất và có khả năng tốt nhất, kịp thích ứng với mọi sự thay đổi nếu có. Trên đây thì, chúng ta cũng nhìn thấy đầu vào sẽ là của quá trình quản lý kỳ vọng của các bên liên quan. Thì chúng ta biết rằng là trong tổ chức dự án của chúng ta thì có rất nhiều bên. Chính vì vậy mà quá trình này chúng ta phải quản lý tốt và thậm chí đôi khi phải giải quyết được các cái vấn đề khi chúng xảy ra. Thì đầu vào ở đây là chúng ta phải có cái kế hoạch đã đăng ký với các bên liên quan. Từ đó chúng ta phải lên được chiến lược quản lý các bên liên quan như thế nào. Nó liên quan đến tất cả mọi cái mà chúng ta đã thành lập từ đầu khi thành lập tổ chức dự án. Từ đó chúng ta ghi vào nhật ký để chúng ta phát hành, để chúng ta còn có thời gian chúng ta theo dõi và giám sát cũng như làm việc với các bên liên quan. Thì các công cụ và kỹ thuật chúng ta sử dụng ở trong hoạt động này đó chính là vẫn phổ biến, đó chính là giao tiếp. Ở đây thì chúng ta phải hết sức lưu ý mềm dẻo, mà có những cái kỹ năng mềm dẻo để làm sao chúng ta thích ứng được với các cái bên liên quan. Bởi vì đã gọi là bên liên quan thì thường nó liên quan đến rất nhiều những cái vấn đề khác trong một tổ chức dự án của chúng ta. Để đầu ra làm sao chúng ta cập nhật được cái quy trình cũng như mọi sự thay đổi nếu có, cũng như là những cái yêu cầu của các bên liên quan nếu có phát sinh. Từ đó chúng ta cập nhật vào bản kế hoạch cũng như là tài liệu dự án để làm cơ sở thực hiện các bước tiếp theo. Thì quá trình quản lý các bên liên quan thì như chúng ta đã nói thì mọi hoạt động giao tiếp với các bên liên quan và cách quản lý kỳ vọng với mỗi bên thì họ đều có những cái vấn đề họ quan tâm. Chính vì vậy mà nhằm mục đích để đáp ứng được các cái nhu cầu của họ và giải quyết được các cái vấn đề, các cái tình huống, các cái xung đột nếu có, để làm sao đạt được cái mục tiêu là kết quả của dự án được tốt nhất.